Có một con số rất thú vị về Argentina, quê hương của Messi. Trong nhiều giai đoạn lịch sử, một người Argentina trung bình ăn hơn 1 tạ thịt bò mỗi năm. 1 tạ thì nhiều như thế nào nhỉ? Nếu một con bò sau khi giết mổ cho khoảng 2 tạ thịt, thì chỉ cần 2 người Argentina là có thể ăn gần hết một con bò trong vòng 1 năm. Ngay cả ngày nay khi mà giá thịt tăng cao và kinh tế gặp nhiều khó khăn, người Argentina vẫn ăn khoảng nửa tạ thịt bò mỗi năm, thuộc vào nhóm cao nhất trên thế giới. Để dễ hình dung hơn, một người Argentina hiện đại trung bình ăn gần 1 cân thịt bò mỗi tuần. Tuần nào cũng vậy, năm nào cũng vậy. Ở nhiều quốc gia, thịt bò là một món ăn khá đắt đỏ, chỉ xuất hiện trong những dịp đặc biệt. Hoặc có không đắt đỏ thì đôi khi người ta cũng không nghiện đến mức thế. Nhưng ở Argentina, thịt bò giống như cơm với người Việt Nam. Nó xuất hiện trong bữa ăn hàng ngày, trong các buổi tụ họp gia đình, trong lễ hội, trong bóng đá và thậm chí trong cả lịch sử dân tộc. Vậy thì điều gì đã khiến người Argentina mê thịt bò đến mức như vậy? Câu trả lời bắt đầu từ một vùng đất rất đặc biệt mang tên Pampas. Pampas chính là thiên đường dành cho bò. Argentina là một quốc gia rộng gần 2,8 triệu km vuông, tức là rộng lớn gấp khoảng 8 lần Việt Nam. Nhưng điều làm nên sự đặc biệt không chỉ là diện tích mà là chất lượng đất đai. Ở trung tâm của đất nước Argentina có một vùng đồng cỏ khổng lồ mang tên là Pampas. Pampas là một trong những vùng đồng cỏ màu mỡ nhất trên thế giới. Đất đai thì bằng phẳng, khí hậu thì ôn hòa, mưa thì vừa phải mà nước thì lại dồi dào. Đối với bò, đây gần như là thiên đường. Nếu phải chọn một nơi lý tưởng nhất thế giới để nuôi bò thì Pampas chắc chắn nằm trong nhóm dẫn đầu của bảng xếp hạng. Tại đây, người chăn nuôi gần như không cần đầu tư quá nhiều thức ăn công nghiệp. Bò chỉ việc đi bộ trên những cánh đồng rộng mênh mông và ăn cỏ tự nhiên ngày này qua ngày khác. Chăn bò ở đây thật là sướng. Nhờ cái điều kiện tuyệt vời đó, Argentina sở hữu đàn bò khổng lồ. Có thời điểm nước này có hơn 50 triệu con bò, trong khi dân số chỉ hơn 40 triệu người. Nói cách khác, có lúc bò còn đông hơn cả người. Khi một quốc gia có nguồn cung thịt bò khổng lồ như vậy, giá thịt đương nhiên sẽ rẻ hơn nhiều nước khác. Và khi thứ gì vừa ngon vừa rẻ thì tất nhiên người ta sẽ chén rất nhiều. Điều thú vị hơn nữa, bò không phải là động vật bản địa của Argentina. Trước khi người châu Âu đến đây, vùng đất này hoàn toàn không có những đàn bò khổng lồ như ngày nay. Mọi chuyện bắt đầu vào thế kỷ 16 khi người Tây Ban Nha đặt chân tới Nam Mỹ và mang theo số lượng nhỏ gia súc. Ban đầu chỉ là vài chục hoặc là vài trăm. Không ai ngờ rằng những con vật ấy lại thay đổi lịch sử đất nước. Khi được thả trên đồng cỏ Pampas rộng lớn, bò sinh sản với tốc độ chóng mặt. Chúng có thức ăn vô tận, ít kẻ săn mồi và điều kiện sống gần như hoàn hảo. Chỉ sau vài thế hệ, số lượng bò đã tăng lên hàng triệu con. Tới thế kỷ 18, nhiều vùng ở Argentina xuất hiện những đàn bò hoang đông đến mức người ta nhìn đâu cũng thấy bò. Có những câu chuyện kể rằng các tay săn bò thời đó chỉ lấy ra rồi bỏ lại phần thịt. Nghe rất khó tin nhưng điều đó cho thấy nguồn cung thịt bò từng khổng lồ đến mức nào. Và chính sự dư thừa kéo dài hàng trăm năm đã khiến thịt bò trở thành một phần rất tự nhiên trong cuộc sống của người Argentina. Họ lớn lên cùng thịt bò, ăn thịt bò từ nhỏ và truyền thói quen ấy cho thế hệ sau. Nếu nước Mỹ có những cowboy, chúng ta gọi là cao bồi nổi tiếng, thì Argentina có những gaucho. Đây là những người chăn gia súc trên các đồng cỏ Pampas. Họ cưỡi ngựa, quản lý đàn bò và sống cuộc sống tự do giữa thiên nhiên rộng lớn. Trong văn hóa Argentina, những người này được tôn vinh như biểu tượng của dân tộc. Họ sống như những samurai của Nhật Bản hay là những cao bồi miền Tây nước Mỹ, mà đã là gaucho thì cuộc sống gần như xoay quanh bò, làm việc với bò, kiếm sống nhờ bò và tất nhiên ăn luôn cả thịt bò. Trong hàng trăm năm, hình ảnh những người nướng thịt bên đống lửa giữa đồng cỏ đã trở thành biểu tượng của Argentina. Những câu chuyện, bài hát và truyền thuyết về gaucho góp phần biến thịt bò trở thành một phần bản sắc Argentina. Đến tận ngày nay, người Argentina vẫn tự hào về điều này. Từ thịt bò thì Argentina có cả những câu chuyện văn hóa. Nếu hỏi người Argentina món ăn nào quan trọng nhất, rất nhiều người sẽ trả lời đó là asado. Asado thực ra không hẳn là một món ăn mà là một nghi lễ xã hội. Và cuối tuần, các gia đình tụ tập quanh bếp than, những miếng sườn bò khổng lồ được đặt lên vỉ nướng, mùi thịt mới lan tỏa khắp các khu phố. Người lớn thì trò chuyện, trẻ con thì chạy nhảy và mọi người cùng tận hưởng không khí, cùng tận hưởng thời gian bên nhau. Điều đặc biệt là trung tâm của mọi thứ luôn là thịt bò. Ở nhiều nước, thịt chỉ là một món ăn ở trong bữa cơm, nhưng ở Argentina, thịt bò là lý do để mà gặp nhau. Một cái buổi nướng như vậy có thể kéo dài hàng giờ, chẳng vội vàng gì, vừa ăn vừa nói chuyện vừa tận hưởng cuộc sống. Đội tuyển bóng đá quốc gia Argentina nhiều khi cũng mang theo những đầu bếp và mang theo thịt để nướng như vậy trong những chuyến hành quân của mình. Và thịt bò Argentina thì cũng chẳng phải ngẫu nhiên mà nổi tiếng trên toàn cầu. Một trong những lý do lớn là cách nuôi bò.
Nhiều đàn bò ở Argentina được nuôi trên đồng cỏ tự nhiên thay vì nhốt trong các trang trại công nghiệp bởi vì họ rất nhiều đồng cỏ như đã nói rồi. Chúng được vận động nhiều hơn và ăn cỏ tự nhiên trong phần lớn cuộc đời, bò đi bộ cơ mà. Điều này tạo nên hương vị đặc trưng cho thịt. Bên cạnh đó, đồng cỏ Pampas rất giàu dinh dưỡng. Người ta cho rằng chính sự kết hợp giữa giống bò, khí hậu và đồng cỏ đã tạo nên chất lượng đặc biệt của thịt bò Argentina. Khi người dân được tiếp cận với nguồn thịt chất lượng cao và với giá tương đối hợp lý, họ càng có lý do để ăn nhiều hơn. Nói một cách vui vẻ thì người Argentina giống như những người sống cạnh biển ăn hải sản mỗi ngày, chỉ khác biển của họ ở đây là biển bò. Thậm chí, thịt bò đã từng giúp Argentina giàu lên. Đầu thế kỷ 20, Argentina từng được xem là một trong những nền kinh tế giàu có nhất trên thế giới. Nếu ngày nay người ta nhắc tới các quốc gia giàu có nhờ dầu mỏ như là Ả Rập Xê Út hay là UAE, thì hơn 100 năm trước, Argentina đã giàu lên nhờ đồng cỏ, lúa mì và đặc biệt là bò. Khi công nghệ tàu đông lạnh ra đời từ cuối thế kỷ 19, thịt bò Argentina lần đầu tiên có thể vượt Đại Tây Dương mà vẫn giữ được chất lượng. Đây là một cuộc cách mạng. Những con bò được nuôi trên đồng cỏ Pampas rộng lớn được chế biến rồi đưa lên tàu tới Anh, Pháp và nhiều nước châu Âu. Trong bối cảnh dân số châu Âu tăng nhanh và nhu cầu về thực phẩm ngày càng lớn, thịt bò Argentina nhanh chóng trở thành một mặt hàng được săn đón. Và chỉ trong vài thập kỷ, Argentina đã trở thành một trong những nhà xuất khẩu thịt bò lớn nhất hành tinh. Nguồn tiền từ xuất khẩu thịt bò và nông sản đã làm thay đổi bộ mặt đất nước. Hệ thống đường sắt được xây dựng để đưa gia súc từ nội địa ra cảng biển. Những cảng lớn như là Buenos Aires liên tục tấp nập tàu hàng đi châu Âu. Thủ đô Buenos Aires phát triển nhanh đến mức được mệnh danh là Paris của Nam Mỹ, với những đại lộ rộng lớn, những nhà hát sang trọng và những công trình kiến trúc mang phong cách châu Âu. Có thời điểm vào đầu thế kỷ 20, thu nhập bình quân đầu người Argentina nằm trong nhóm cao nhất thế giới. Vì vậy, đối với người Argentina, bò không chỉ là một con vật nuôi hay nguồn thực phẩm, nó từng là cỗ máy in tiền giúp đưa đất nước vươn lên hàng ngũ giàu có nhất thế giới trong một giai đoạn nhất định trong lịch sử. Thế nên người Argentina thường nói rằng đất nước họ có hai tôn giáo, một là bóng đá và hai là thịt bò. Hai thứ này xuất hiện ở khắp nơi trong đời sống. Trong những trận đấu lớn của đội tuyển quốc gia, rất nhiều gia đình tổ chức asado, tiệc nướng ngay tại nhà, vừa xem bóng đá vừa nướng thịt. Hình ảnh đó quen thuộc chẳng khác nào cảnh người Việt Nam ngồi xem đội tuyển Việt Nam ở bên mâm đồ ăn. Từ thời Diego Maradona cho đến thời của Messi, thịt bò luôn hiện diện trong văn hóa bóng đá Argentina. Nó là một phần trong những cuộc trò chuyện, những bữa tiệc ăn mừng và cả những ngày cuối tuần bình thường. Vậy, người Argentina hiện nay còn ăn nhiều thịt bò như trước hay không? Câu trả lời là không. So với thời kỳ đỉnh cao 1 tạ một năm thì lượng thịt bò đã tiêu thụ bị giảm đáng kể, còn khoảng nửa tạ một năm. Nguyên nhân chủ yếu đến từ kinh tế. Argentina đã trải qua nhiều năm lạm phát cao khiến giá cả nó cũng tăng. Thịt bò không còn rẻ như xưa. Nhiều gia đình chuyển sang thịt gà hoặc là thịt lợn để tiết kiệm tiền. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là dù giảm mạnh, mức tiêu thụ thịt bò Argentina vẫn thuộc hàng cao nhất trên thế giới. Điều đó cho thấy tình yêu dành cho thịt bò đã ăn sâu văn hóa vào đất nước này. Đây không chỉ là một thói quen ăn uống, mà là một phần của bản sắc dân tộc Argentina. Như vậy, có một vài lý do để người Argentina ăn thịt bò khỏe nhất thế giới, quê hương của Messi ăn thịt bò khỏe nhất thế giới. Đó là vì thiên nhiên, vì lịch sử và vì văn hóa. Tất cả đều kết hợp để tạo ra điều này. Họ sở hữu một trong những đồng cỏ tốt nhất trên hành tinh. Họ có số lượng bò nhiều hơn cả dân số. Họ có việc xây dựng nền kinh tế dựa trên ngành chăn nuôi bò. Họ tạo ra văn hóa asado xoay quanh thịt bò. Họ có những anh chàng săn bò sống cùng đàn gia súc trên đồng cỏ Pampas và rất được yêu mến. Và qua hàng trăm năm, thịt bò đã trở thành một phần của bản sắc quốc gia Argentina. Ở nhiều nơi trên thế giới, người ta ăn thịt bò vì thích hương vị của thịt bò. Còn ở Argentina, người ta ăn thịt bò vì đó là một phần của lịch sử, văn hóa và con người. Chính vì vậy, Argentina không chỉ là đất nước ăn thịt bò nhiều nhất hành tinh, mà là đất nước yêu thịt bò nhất trên thế giới này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo cũng như là chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.